ngồi ngồi. Mà mất công nó hơi nóng. Mà nó bán nó đẹp. Hôm nay sóng nó lên cao ha. Đẹp quá. Sóng cao hơn rồi. Nhìn nó đẹp quá ha. Con này bị ngất rồi. Bị ngất rồi. Em nó đổ bơi lắm này. Bây giờ nó bơi rồi. Cái này đụng vô nó không sao ấy. Mềm lắm. Ô hôm nay sóng nó lên cao ha. Thôi ghê nhìn sóng cao hơn. Mới vào đẹp xong. Tạm biệt Vũng Tàu nha. Ở đây có một cái rặng, cái bãi đá chụp hình cũng khá đẹp đúng không? Kế bên cái lan rừng resort luôn. Các bạn có thể xuống dưới gửi xe xuống đây.